Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ tìm hiểu về chiếc quạt máy. Đây là một chiếc quạt đã bị hỏng. Mình sẽ tìm hiểu nó sẽ hay hư hỏng những cái bộ phận nào, những bộ phận nào không không thường xuyên bị hư hỏng, rồi chúng ta có thể thay thế được những bộ phận nào để mà tiết kiệm được chi phí. Bởi vì giá một chiếc quạt mới rất là đắt, trong khi mà chúng ta biết cách mà thay thế từng bộ phận thì sẽ giảm được giá thành. Đây, mình sẽ giới thiệu sơ. Thì cơ bản thì nó sẽ có một phần là động cơ điện. Này là động cơ điện này. Phần thứ hai là phần điều khiển tốc độ, số 1, số 2, số 3 điều khiển tốc độ. Đó là về tổng quan, và mình sẽ tháo ra các chi tiết cho các bạn thấy nha. Đây, mình sẽ tháo ra. Bộ phận này gọi là bộ phận làm quay quạt, nó quay vậy nè. Đấy, bộ phận này thì các bạn có thể mua ngoài cái này cũng được. Mình sẽ tháo cái này ra ha. Thì nó sẽ ăn vào cái phần vỏ của động cơ bởi ba cái con vít thế này. Đây, khi mình tháo ra như vậy, đây các bạn thấy cấu tạo cũng rất là đơn giản. Cái bánh răng này nó sẽ ăn khớp với cái trục của động cơ. Đây là trục chính của động cơ nè. Mình sẽ các bạn thấy nè, nó sẽ xoay theo ha. Nó sẽ lợi dụng mô men xoắn của trục chính động cơ làm xoay bánh răng này, và bánh răng này nó sẽ ăn khớp với bánh răng phía dưới. Đây các bạn, đó, mình sẽ xoay. Đó. Nó sẽ ăn khớp bánh răng phía dưới và làm cánh quạt quay. Thì sau một thời gian sử dụng, bánh nhựa này, bánh răng nhựa này nó sẽ bị mòn đi, nó sẽ bị mòn các cái thanh răng đi, dẫn tới việc là ăn khớp giữa trục chính của động cơ và bánh răng nhựa nó không có được tốt nữa, thì nó sẽ làm bị lờn, hoặc là nó bị trơn, bị trầy trục đi, nó không có được quay trơn tru. Thì các bạn nên thấy cái bộ này ngoài thị trường bán khoảng tầm 5.000 một bộ, nó bán rời 5.000 một bộ ngoài, thì các bạn chỉ cần việc thay cái đấy là được. Rồi bây giờ mình sẽ tháo, nó gồm mình sẽ tháo cái bộ phận stator này ra này, và bộ phận rotor này, rotor. Ok, bây giờ mình sẽ tháo trục này ra, nó bị gãy đây các bạn. Nãy cứng quá, mình đục cái nó gãy luôn. Bởi vì cái này bằng nhôm các bạn, nên là nó giòn lắm, đụng phát là gãy à.
Mình sẽ tháo từng chi tiết cho các bạn thấy. Chúng ta được 2 ốc rồi. Còn thứ ba nó hơi khó khăn. Hơi khó khăn. Cuối cùng nó cũng chịu ra rồi mà. Rồi, lục tay luôn, lục tay luôn. Nó rất là cứng. Rồi, mình đã tháo được 1, 2 và 3 ốc. Ốc này thì có tài luôn, mình lục có tài luôn, mình tháo được rồi. Đây chắc mình phải phá hủy đoạn này. Hy sinh. Hy sinh phá hủy đoạn này. Ok. Tiếp theo này. Đây, chúng ta có một cái pha. Cái phe này các bạn, phe này nè, nó có tác dụng là nó gắn vào ngay cái rãnh này, đây, ngay rãnh này, để nó giữ cái cánh quạt. Khi các bạn lắp cánh quạt vào đây thì nó sẽ giữ cái cốt này ngay chỗ này, nó không bị để mình ép được cái cánh quạt nào này nè, nó có đầu răng nè, đầu ren, có thấy không, đầu ren nào này, bên nào này, để khi nó ép cái mặt bếp vào đây, cánh quạt nó không bị rơi ra. Rồi để mình tháo này ra các bạn, nó bị gãy rồi. Đây các bạn thấy phía sau đuôi máy nó sẽ có một cái ổ bạc. Bạc này thì có nhiệm vụ là nó giảm cái ma sát cho cái cốt và làm cho cánh quạt quay trơn. Bây giờ mình sẽ tháo cái bạc này ra cho các bạn thấy nè. Đây. Đó, mình đã tháo ra. Thì bạc này nó có tác dụng gì? Đây các bạn. Đây người ta gọi là bạc. Bạc này á, nếu mà loại tốt thì người ta thường làm bằng đồng. Bởi vì nó tự bôi trơn rất là tốt. Bạc này nó sẽ ăn vào cái cốt này các bạn. Đây nè. Đấy. Trên bề mặt này thì nó rất là nhẵn để giảm thiểu cái ma sát. Và bạc này nó sẽ ăn trên cái cốt này vậy. Đấy. Và nó sẽ chạy như vậy. Đấy, bạn thấy nó chạy không? Đó. Thì nó có tác dụng là làm giảm ma sát cho quạt. Thường thì khi mà một cái cánh quạt mà nó bị cứng, quay yếu thì các bạn để ý tới bạc này. Có thể là do cái bề mặt tiếp xúc này nó không tốt, nó thiếu mỡ, thiếu dầu mỡ nè, thì bạc này nó sẽ quay rất là cứng. Đấy, nó sẽ quay rất là cứng. Và mình nhớ bôi trơn dầu mỡ vào hai cái bạc này để cho cánh quạt nó quay được nhẹ nhàng hơn các bạn. Đấy. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cái cốt này ra các bạn. Đây là cái cốt. Động cơ thì gồm 2 phần chính, đó là Sator, nó gồm các cái loại thép sắt từ được xếp chùng vào nhau và bao bọc bởi nó là các cái cuộn dây đồng. Và bộ phận thứ hai đó là rotor
Bộ phận này có nhiệm vụ là quay dẫn hướng cái cánh quạt làm tạo ra gió. Này cũng là 5 châm thôi các bạn, 5 châm điện thôi. Thì khi mà cái quạt bị hư rồi, các bạn nên tháo cái cốt này ra, đem ra tìm điện, là bảo là tôi cần mua một cái xay to như thế này, và đưa cái cốt điện, người ta đo cái cốt này các bạn. Đấy, người ta đo cái cốt điện kính này nè, để đảm bảo là nó vừa khít nó mới chạy, nó mới hoạt động được các bạn. Đấy, nó phải vừa khít như vậy nè, bạn thấy không, nó vừa khít vậy nó mới hoạt động được. Ok, mình sẽ cắt bỏ dây thừa đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về cái cuộn dây này, xem là nó có tác dụng như thế nào trong cái việc làm motor quay. Mình sẽ cắt bỏ các cái đầu dây nối này luôn để nhìn rõ hơn. Chúng ta sẽ tìm hiểu về sơ đồ đấu nối các cuộn dây này như thế nào các bạn. Đây, này là mối nối các cuộn dây nè, nó được bọc rất là kỹ. Cứ mỗi đầu dây đen này nè, nó sẽ, các cái đầu dây nó sẽ túm lại. Đấy, mình sẽ tháo ra, các bạn thấy. Các bạn thấy rõ không? Các đầu dây nó sẽ túm lại và nó sẽ cho ra một sợi. Mình sẽ tháo hết tất cả các đầu dây này. Nó rất là cứng nha các bạn. Khi mà người ta quấn mới ban đầu á, thì cái sợi này sẽ rút nhiệt các bạn. Nó rất là mềm. Nhưng mà sau một thời gian sử dụng á, cái cuộn dây nó rất là nóng, thì nó làm biến chất cái vỏ cách điện này, nó làm cứng, thì nó sẽ làm gãy các cái đầu tiếp xúc này, và nó sẽ gây hư cái cuộn này. Đấy, các bạn thấy nghe tiếng không, tách tách không, rất là cứng và nó dính chặt vào nhau nè. Khi mà cuộn mới các bạn nhìn nó mềm lắm, giờ cái cuộn này nó cứng này. Đấy, gãy chưa. Dây rất là cứng nha các bạn. Nó muốn đứt rồi. Này, mình đã tháo được một số sợi này. Mấy con sợi, các sợi còn lại rất là cứng, mình tháo không ra được. Bây giờ mình sẽ quan sát các cái đầu dây này. Trên cuộn này các bạn đếm nè, nó sẽ có vòng trong và vòng ngoài. 1, 2, 3, 4. Vòng ngoài nó sẽ gồm 4 bó dây. 1 nè, 2, 3 và 4, 4 bó dây thế này. Nó sẽ được quấn theo hình dạng là hình tròn như này. Sau đó ép vào các cái khe của cái cuộn, cái lõi sắt từ. Các bạn thấy không? Này, nó một cuộn này các bạn, mình vẽ vòng tròn này. Nó là một bó dây và được xếp vào các khe của cuộn sắt từ. Nó xếp rất là đều. Các bạn thấy không? Một cuộn thì nó sẽ cách ở giữa là 2 lỗ. Nó xếp như vậy thì tới cuộn tiếp theo nó cũng cách là 2 lỗ. Đấy. Sợi cái bó tiếp theo là cũng cách 2 lỗ. Và tương tự như vậy, nó làm đều nhau vậy. Sau khi mà bó các cái bó dây này vào trong lỗ, thì giữa các bó dây người ta sẽ dùng một cái sợi dây dù để buộc chặt các cái bó dây lại với nhau, tránh trường hợp là nó bị xô vào trong cái rotor và nó làm va quẹt các cái đầu dây này. Đơn giản vậy thôi.
Trên này sẽ có, vậy mình sẽ đếm ha, trên này có bao nhiêu sợi dây ra nè, 2, 4, 6 sợi dây ra. Và các bạn phải để ý là chất lượng của cái cục starter này nó sẽ tùy thuộc vào kích thước của bó dây và chất liệu của sợi dây đồng này. Thường thì các bạn mua ngoài thị trường, đồng này rất là dỗm các bạn, đồng là đồng pha nhôm, không phải là đồng nguyên chất, nên là khi hoạt động nhiệt sinh ra rất là lớn, nó sẽ nhanh cháy các cái cuộn dây. Thứ hai là kích thước của các bó dây rất là nhỏ, các bạn thấy không, rất là nhỏ các bạn, người ta xếp vào mà chưa đầy các cái lỗ nè, kích thước này rất là nhỏ nên là nhiệt nó sinh ra rất là nhiều, nó nhanh nóng cuộn dây. Đó là hai nguyên nhân mà vì sao ngoài thị trường cục này rất là rẻ. Còn khi các bạn mà đi quấn lại cái cục này, người ta sẽ quấn cho các bạn tỷ lệ đồng nguyên chất là khá là nhiều, và kích thước của các bó dây nó rất là lớn. Để mình cho các bạn xem một cuộn dây đồng nguyên chất ha. Để các bạn, đồng này là đồng 0,1, 0,2 ly, 0,1 ly và là 95% là đồng. Đấy, màu thì nó cũng xem, nhưng mà có cái là bên cuộn này màu nó hơi ngã sáng một tí, bên này màu đồng nhôm, đồng nguyên chất, thấy không? Thì người ta, nếu mà người ta dùng những cái đồng nguyên chất này nè để quấn starter thì chất lượng starter rất là bền, xài được một khoảng thời gian là khá lâu thì nó mới hỏng. Đây là đồng nguyên chất. Sau khi mà bó các cái cuộn dây này vào trong các lỗ thì người ta quét một lớp magnesium để cách điện cho cái cuộn dây với cái lõi rotor.